Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong thật hạnh phúc vì tình yêu những năm mới cưới. Trong thế giới giải trí hoa ngữ vốn đầy thị phi, không phải cặp đôi nào cũng có thể tìm thấy hạnh phúc thật sự. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại trở thành minh chứng sống động cho một tình yêu vừa ngọt ngào vừa giản dị. Họ không chỉ là hai ngôi sao nổi tiếng với hàng triệu người hâm mộ, mà còn là hai trái tim đã tìm thấy sự đồng điệu giữa ánh hào quang và cuộc sống bình thường. Người ta vẫn nhớ mãi khoảnh khắc họ công khai tình cảm, cũng như giây phút bước vào hôn nhân. Nhưng điều khiến khán giả cảm động nhất chính là cách họ trân trọng, giữ gìn hạnh phúc. Câu chuyện bắt đầu từ những ngày họ hợp tác trong một bộ phim cổ trang. Lúc ấy, ánh mắt Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong mới chỉ dừng ở mức đồng nghiệp. Cả hai đều là những ngôi sao sáng, nhưng lại khá dè dặt khi nói chuyện cùng nhau. Thế rồi, thời gian trôi qua, những cảnh quay chung dần xóa bỏ sự xa cách. Họ bắt đầu trò chuyện nhiều hơn, chia sẻ nhiều hơn. Đằng sau mỗi nụ cười trước ống kính, có một sự thấu hiểu âm thầm. Không có những màn tỏ tình rình rang, không có khoảnh khắc cầu hôn quá lộng lẫy. Tình yêu của họ đến tự nhiên như hơi thở, như cách hai con người tìm thấy nhau giữa hàng vạn gương mặt. Một bữa cơm giản dị, một lần dạo chơi bình thường, một tin nhắn quan tâm, tất cả những điều nhỏ bé ấy lại đủ sức khiến họ gắn kết. Khán giả từng ngạc nhiên khi biết họ bên nhau, nhưng rồi lại thấy hợp lý, bởi lẽ ánh mắt của cả hai khi nhìn nhau đã thay lời khẳng định. Ngày họ tuyên bố kết hôn, cả làng giải trí như bùng nổ, ai cũng bất ngờ, nhưng rồi ai cũng chúc phúc. Hôn lễ của họ không phô trương, không xa hoa, mà chỉ tập trung vào sự ấm áp và chân thành. Triệu Lệ Dĩnh trong bộ váy cưới trắng tinh khôi, nắm tay Phùng Thiệu Phong, ánh mắt cả hai tràn đầy hạnh phúc. Đó không chỉ là một hôn lễ, mà còn là dấu mốc thiêng liêng, đánh dấu hành trình họ chính thức trở thành gia đình. Niềm vui lớn nhất của họ chính là khi chào đón con trai đầu lòng. Cả hai chia sẻ rằng, từ giây phút nghe tiếng khóc của con, họ đã biết thế nào là hạnh phúc trọn vẹn. Triệu Lệ Dĩnh từ một người phụ nữ mạnh mẽ trên phim trường, bỗng trở nên dịu dàng hơn bao giờ hết khi bế con. Phùng Thiệu Phong thì cẩn thận trong từng hành động, luôn sẵn sàng giúp vợ từ việc nhỏ nhất. Khoảnh khắc cả ba ở bên nhau, đó chính là bức tranh gia đình khiến hàng triệu người hâm mộ xúc động. Dù đều là ngôi sao bận rộn, nhưng họ luôn dành cho nhau sự ủng hộ thầm lặng. Khi Triệu Lệ Dĩnh quay phim, Phùng Thiệu Phong thường đến thăm lặng lẽ. Khi anh có dự án mới, cô luôn động viên. Những cử chỉ nhỏ bé, nhưng lại là minh chứng lớn cho tình yêu. Không chỉ là vợ chồng, họ còn là những người bạn đồng hành, hiểu rõ áp lực của đối phương và cùng nhau vượt qua. Điều khiến khán giả cảm động không chỉ là hình ảnh họ trên thảm đỏ, mà còn là những khoảnh khắc đời thường giản dị. Họ cùng nhau đi mua sắm, ăn những bữa cơm giản đơn, thậm chí là cùng dắt con trai đi dạo. Những hình ảnh ấy không cầu kỳ, nhưng lại toát lên sự bình yên thứ hạnh phúc mà bao người ao ước. Đi qua bao sóng gió, tình yêu của họ càng thêm chín chắn. Họ hiểu rằng, hôn nhân không phải lúc nào cũng là màu hồng, nhưng quan trọng là vẫn chọn ở bên nhau. Trong mắt công chúng, họ không chỉ là đôi vợ chồng nổi tiếng, mà còn là biểu tượng của tình yêu bền chặt giữa một thế giới đầy cám dỗ. Có người từng hỏi Triệu Lệ Dĩnh, hạnh phúc với cô là gì? Cô mỉm cười trả lời, là mỗi ngày được nhìn thấy người mình yêu và con trai mình cười. Còn Phùng Thiệu Phong thì nói, tôi thấy mình may mắn khi có một người vợ như cô ấy. Với tôi, gia đình là tất cả. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, câu chuyện của họ không chỉ là chuyện tình cảm, mà còn là niềm tin cho biết bao người. Trong thế giới đầy bon chen, họ đã chứng minh rằng tình yêu chân thành và sự trân trọng mới là chìa khóa cho hạnh phúc. Và dù tương lai ra sao, những gì họ dành cho nhau sẽ luôn là một chương đẹp trong cuốn sách tình yêu của làng giải trí. Trong tình yêu, đôi khi không cần quá nhiều lời, chỉ một ánh mắt, một cái nắm tay cũng đủ để thay cho ngàn vạn câu hứa hẹn. Khán giả thường kể lại rằng, trong nhiều sự kiện khi Triệu Lệ Dĩnh quay sang nhìn Phùng Thiệu Phong, ánh mắt cô ánh lên một sự dịu dàng khó tả. Còn anh, mỗi lần nhìn vợ, đôi mắt như sáng lên. Nhưng ánh mắt ấy trở thành chi tiết nhỏ nhưng đắt giá, khiến công chúng tin rằng giữa họ tồn tại một tình yêu chân thật, không cần phô trương. Hạnh phúc không đến từ việc không có mâu thuẫn, mà từ cách hai người cùng nhau giải quyết. Có lần Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ rằng, cô và Phùng Thiệu Phong từng tranh cãi về việc nuôi dạy con. Một người muốn nghiêm khắc, một người lại thiên về sự dịu dàng. Nhưng sau đó, họ học cách ngồi lại, lắng nghe, tìm điểm cân bằng. Chính những khoảnh khắc ấy đã khiến tình cảm của họ trưởng thành, bền vững hơn. Đằng sau nụ cười của Triệu Lệ Dĩnh trên thảm đỏ là những đêm thức trắng chăm con. Đằng sau hình ảnh lịch lãm của Phùng Thiệu Phong là những lúc anh sẵn sàng lùi lại để vợ tỏa sáng. Họ đã học cách hy sinh vì nhau, vì gia đình nhỏ. Và chính điều này đã làm nên một tình yêu sâu sắc, không bị lung lay trước thị phi. Không phải du lịch xa hoa, không phải quà tặng đắt đỏ, mà đôi khi chỉ là một bữa cơm tối ấm cúng, một buổi dạo chơi cùng con, hay thậm chí một tin nhắn, em mệt không, nghỉ ngơi chút nhé. Chính những điều giản dị ấy đã tạo nên hạnh phúc. Với Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong,
Hạnh phúc không nằm ở sự ồn ào mà ở sự an yên khi ở bên nhau. Là người nổi tiếng, họ không tránh khỏi tin đồn. Có những thời điểm, truyền thông thổi phồng chuyện rạn nứt, nhưng thay vì lên tiếng ồn ào, họ chọn cách im lặng và chứng minh bằng hành động. Khi cả hai cùng xuất hiện, nắm tay nhau, cười thật tươi, khán giả hiểu rằng sóng gió chẳng thể chia cắt được tình yêu thật sự. Đối với fan, tình yêu của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không chỉ là chuyện riêng của hai người, mà còn là một niềm tin. Nhiều khán giả trẻ đã nói rằng, nhìn họ, tôi tin vào hạnh phúc. Đó là sức mạnh của một tình yêu đẹp, lan tỏa cảm xúc tích cực, khiến mọi người đều mong muốn tìm thấy và giữ lấy hạnh phúc của riêng mình. Dù tương lai ra sao, con trai họ sẽ mãi là sợi dây gắn kết. Họ không chỉ là vợ chồng, mà còn là cha mẹ, là chỗ dựa tinh thần cho một sinh linh nhỏ bé. Mỗi khi nhìn con cười, họ lại thấy quyết định gắn bó với nhau là đúng đắn. Đứa trẻ ấy chính là minh chứng đẹp nhất cho tình yêu của họ. Có người hỏi, hạnh phúc của một cặp đôi nổi tiếng là gì? Có lẽ, câu trả lời nằm trong chính cuộc sống giản dị của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Một gia đình nhỏ, một tình yêu chân thành, một sự thấu hiểu bền lâu. Trong ánh nhìn, trong nụ cười, trong từng hành động, tất cả đều cho thấy họ thật sự hạnh phúc vì tình yêu này. Câu chuyện tình yêu của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không phải là câu chuyện cổ tích hoàn hảo, nhưng nó là một hành trình thực sự với đủ niềm vui, nước mắt, hy sinh và trưởng thành. Chính sự thật ấy mới khiến câu chuyện của họ trở nên quý giá. Dù mai này cuộc sống có thay đổi thế nào, tình yêu họ dành cho nhau và cho con trai vẫn sẽ mãi là một phần ký ức đẹp, khiến công chúng tin rằng giữa thế giới đầy ồn ào, vẫn có những tình yêu hạnh phúc, giản dị và chân thành.